mọi người, hôm nay Vivi sẽ mukbang chân gà Duolingo. Mời mọi người ăn cùng Vivi nhá. Đây, chân gà Domingo chấm với chấm với nước chấm thần thánh của Vivi. Cũng rất là thơm, cũng ngon đấy. Cay. Nhìn nó xanh. Nhìn xanh lá muốn xa lánh hơn. Xong rồi, đố mọi người là Vi ăn cái này ngon hay không ngon á.